Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta lại gặp nhau. Đầu tiên, cô mời các bạn chúng ta đứng lên cùng vận động theo nhạc bài hòa tấu này nhé. Nào, xin mời các bạn. Phần chính của bài học hôm nay là bài hát Giọt mưa và em bé. Chúng ta sẽ làm quen với bài hát và học bài hát này. Rất là lý thú đó các bạn. Bây giờ, cô mời các bạn cùng nghe bài hát mẫu. Này anh giọt mưa ơi, rơi anh cứ mua mơ hoài, rồi anh về nơi đâu anh giọt mưa mến yêu, mà thân hình anh rơi đây.
Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tập đọc từng câu của bài hát nhé. Câu 1. Này anh giọt mưa ơi, anh từ đâu tới đây? Câu 2. Mà không chịu ngừng rơi cho bầy chim hót vui. Câu 3. Đốp đi đốp đi đột, đột, đốp đi đột, đột. Câu 4. Tiếng mưa rơi đi đột, anh cứ mưa mưa hoài. Cô mời các em đọc lại lời 1. Này anh giọt mưa ơi, anh từ đâu tới đây? Mà không chịu ngừng rơi cho bầy chim hót vui. Đốp đi đột, đột, đốp đi đột, đột. Tiếng mưa rơi đi đột, anh cứ mưa mưa hoài. Chúng ta sẽ qua phần đọc lời 2 nhé. Rồi anh về nơi đâu, anh giọt mưa mến yêu. Mà thân hình anh rơi, tan tả tơi khắp nơi. Đốp đi đột, đột. Đốp đi đột, đột. Tiếng mưa rơi đi đột, vui vui thật là vui. Chúng ta sẽ tập hát từng câu. Các bạn nghe mẫu câu 1 2 lần trước nhé. Này anh giọt mưa ơi, anh từ đâu tới đây? Này anh giọt mưa ơi, anh từ đâu tới đây? Bây giờ các bạn sẽ tập hát nhé. 2 1 2 1 Các bạn qua câu số 2. Mà không chịu ngừng rơi cho bầy chim hót vui. Mà không chịu ngừng rơi cho bầy chim hót vui. Bây giờ các bạn tập tiếp câu 2. 1 2 1 Bây giờ cô mời các em hát nối câu 1 và câu 2. Giờ các em lắng nghe cô đàn mẫu giai điệu nhé. Các bạn bước qua câu 3 nhé. Tập hát câu 3 nhé. 2 1 2 1 Tiếp theo câu số 4. Bây giờ chúng ta tập hát câu 4. 1 1 Hát nối câu 3 và câu 4. Bây giờ các bạn sẽ hát nguyên một lời 1 nhé. Này anh giọt mưa, chuẩn bị. 1 2
Rồi, các bạn đã ráp xong lời 1, bây giờ chúng ta qua phần tập lời 2 nhé. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng tập hát lời 2 nhé. Câu số 1 của lời 2. Rồi anh về nơi đâu, anh giọt mưa men yêu. Rồi anh về nơi đâu, anh giọt mưa men yêu. 1. Tiếp tục câu số 6. Mà không hình anh rơi, tan cả tôi khắp nơi. Mà không hình anh rơi, tan cả tôi khắp nơi. Rồi, các bạn tập hát câu 6 này nhé. 2, 1. Chúng ta sẽ hát nối câu 5 và câu 6. Bây giờ chúng ta qua câu số 7 nhé. Các bạn nghe câu cuối nhé. Khiến anh rơi đi đâu, vui vui thật là vui. Khiến anh rơi đi đâu, vui vui thật là vui. Rồi, các bạn chuẩn bị hát câu cuối. Các bạn hát hai câu cuối nhé. Bạn hát lại hai câu cuối nhé. Lời 2. Các bạn đã hát xong cả bài, bây giờ các bạn ráp với nhạc nhé.